hái sơ ri trải nghiệm đáng nhớ. Mặt trời vừa thức giấc, ánh sáng dịu dàng xuyên qua những tán lá, nhuộm vàng cánh đồng sơ ri xanh mướt. Vườn nhà chị Năm Dung vào buổi sớm giống như một bức tranh thiên nhiên hài hòa, tươi mới và căng tràn sức sống. Chúng tôi, những cô cậu trẻ tràn đầy nhiệt huyết, cùng chị Bảy xách những chiếc giỏ mây đang khéo léo, bước vào vườn với tâm trạng phấn khởi và háo hức như đang chuẩn bị cho một chuyến phiêu lưu nhỏ. Vườn sơ ri của chị Năm rộng tới 1.500 m², cây nào cây nấy thấp thoáng, quả lủng lẳng thấp cành như những viên ngọc đỏ sáng lấp lánh trong nắng mai. Chị Bảy vừa bước vào, chưa kịp ngồi xuống đã reo lên, trời ơi, sơ ri chín đỏ cả vườn thế này, hôm nay tụi mình phải tranh thủ hái thật nhanh thôi. Để trễ một ngày là trái rụng mất, ổn lắm em ơi. Chúng tôi nghe vậy càng thêm háo hức, nhanh chóng chia thành từng nhóm nhỏ, mỗi người đảm nhận một góc vườn. Tiếng cười nói vang khắp không gian, hòa vào tiếng chim hót ríu rít như thêm phần sinh động cho buổi sáng sôi nổi. Đôi tay chúng tôi thoăn thoắt hái từng trái sơ ri mềm mại. Cảm giác ngón tay lướt nhẹ trên lớp vỏ căng bóng, nhặt nhạnh từng quả mọng nước vào giỏ thật là một trải nghiệm thú vị và thư thái. Chị Bảy ơi, em thấy trái nào cũng ngon, nhưng mà có quả thì đỏ tươi, có quả lại hơi đỏ thẫm, quả nào ăn ngọt nhất vậy chị? Một bạn trong nhóm tôi tò mò hỏi. Mắt vẫn không rời những chùm sơ ri trĩu nặng trên cành. Chị Bảy cười hì hì, cầm một trái sơ ri đỏ thẫm, đưa lên miệng nhấm nháp rồi giải thích, nhìn màu vậy là biết ngay trái này ngọt đậm, không chua tí nào luôn. Trái sơ ri muốn ngọt là phải hái khi nó đổi sang màu đỏ sậm, vỏ bóng lên, nhìn như đang căng mọng nước ấy. Mà chỉ có sơ ri vườn chị Năm trồng tự nhiên mới giữ được độ ngọt thanh như vậy thôi đó mấy đứa. Không phân bón, không thuốc trừ sâu, trái nào trái nấy đều lành, ăn vô mới thấy khác biệt. Nghe xong, chúng tôi thi nhau tìm những trái sơ ri đỏ sẫm trên cành. Cảm giác giỏ dần đầy, từng trái sơ ri nhỏ xinh nằm kề nhau như gom hết nắng gió của đất trời vào lòng mình. Những lúc mỏi lưng, chúng tôi lại ngồi bệt xuống gốc cây, nhẫn nha thưởng thức trái ngọt, miệng cười tươi rói, kể cho nhau nghe những câu chuyện nhỏ nhặt. Lúc ấy, một bạn trong nhóm bỗng thốt lên, của chị Bảy, sao vườn sơ ri rộng thế này mà hai người chị làm suốt bao năm mà vẫn xanh tươi, trúng mùa được như vậy nhỉ? Em nhìn mà phục luôn đó. Chị Bảy nghe vậy, đôi mắt ánh lên niềm tự hào, có cực cỡ nào thì cũng chỉ cần có lòng là làm được hết em mà. Chị Năm nói đất này như người bạn thân, phải yêu thương, chăm chút nó thì cây mới ra trái ngọt. Mỗi mùa thu hoạch là chị em mình lại càng thương cây hơn, thấy cực nhưng mà vui. Nhìn mấy đứa hái hăng say vậy, lòng chị vui lắm. Chúng tôi cùng cười, tự dưng thấy ấm áp lạ. Tiếng cười nói vang lên không ngớt, từng giỏ sơ ri cứ đầy dần lên. Chốc chốc lại nghe tiếng trái rơi bịch xuống đất vì quá chín, ai nấy vội vàng cúi xuống nhặt, rồi truyền tay nhau những quả sơ ri căng mọng, rôm rả như một buổi chợ nhỏ giữa trời. Nhìn mấy đứa hái mà chị nhớ hồi xưa tụi chị còn trẻ, cũng hăng hái không kém tụi bây giờ đâu. Chị Bảy cười khúc khích, ánh mắt xa xăm nhớ lại. Buổi thu hoạch ấy không chỉ đơn giản là hái trái, mà còn là dịp để chúng tôi cảm nhận và chia sẻ tình yêu thiên nhiên. Niềm trân trọng với từng gốc cây mà chị Năm, chị Bảy đã dày công vun trồng. Không khí trong vườn rộn rã tiếng cười, đôi lúc lại thi nhau xem ai hái được nhiều nhất, xem ai tìm được trái to nhất, rồi lại gật gù khen ngợi nhau. Chẳng mấy chốc, từng giỏ mây đã chất đầy thành quả ngọt ngào. Bóng chiều dần buông xuống, cả vườn chìm trong sắc vàng dịu nhẹ. Chúng tôi nhìn những chiếc giỏ đầy sơ ri nặng trĩu, lòng rộn ràng niềm vui khó tả. Chị Bảy nhẹ nhàng lau đi giọt mồ hôi lấm tấm trên trán, ánh mắt sáng lên niềm vui rạng ngời, cảm ơn tụi nhỏ nhiều nha. Không có mấy đứa giúp, chắc chị với chị Năm còn phải làm đến khuya mới xong. Giờ chị mời tụi nhỏ ra quán nước vừa đầu ngõ làm một cốc giải khát đã nào. Chúng tôi vui vẻ đồng ý, bước ra khỏi vườn với những giỏ sơ ri đầy ắp và cả niềm vui mà khó diễn tả thành lời. Buổi chiều tàn nhẹ nhàng, mùi thơm ngọt của sơ ri còn thoảng đâu đây trên tay áo. Giữa cái nắng chiều êm dịu và không gian thơm lừng mùi trái cây, tôi hiểu thêm rằng, mỗi trái sơ ri ngọt ngào đều được kết tinh từ mồ hôi và tình yêu của những con người cần mẫn như chị Năm và chị Bảy.
Rời khỏi vườn sơ ri, chúng tôi ai nấy đều mỉm cười mãn nguyện. Thứ chúng tôi thu hoạch không chỉ là những quả sơ ri căng mọng mà còn là những kỷ niệm đáng nhớ, những khoảnh khắc quý giá giữa những người nông dân bình dị và chân thành. Mùa sơ ri ngọt ngào, niềm vui cũng thật giản dị mà lấp lánh như những trái sơ ri đỏ mọng trên cành. Chỉ cần nhìn thấy nhau, chia sẻ cùng nhau những câu chuyện nhỏ, ta đã cảm nhận được sự đủ đầy của một mùa thu hoạch. Cuối cùng, tôi hiểu ra rằng, điều quý giá nhất không phải là số lượng trái sơ ri chúng tôi hái được, mà là những khoảnh khắc được sống hết mình giữa thiên nhiên, giữa tình người. Những quả sơ ri ngọt ngào ấy như một món quà kết nối yêu thương, giúp chúng tôi thêm yêu cuộc sống, thêm tin tưởng rằng tình người và sự tận tụy có thể làm nên những điều kỳ diệu. Đến đây chúng tôi xin kết thúc bài viết Hái sơ ri trải nghiệm đáng nhớ. Xin chào và hẹn gặp lại ở chuyến trải nghiệm đồng quê lần sau nhé.